Nói thiệt, làm cái nghề này, cái gì tôi cũng phải biết một chút. Nào là phải biết sử dụng máy hàn, nào là phải biết một chút về động cơ ray trượt, rồi phải biết một chút về sơn, bả, rồi phải biết về đục tường, trám hồ, rồi ti tỉ cái không liên quan, bạn cũng phải biết. Và quan trọng nhất là phải biết nhận trách nhiệm và biết điều. Chuyện là hôm nay anh vừa nhận một căn nhà mới, anh có gọi mình xuống lắp đặt cho anh một cái bộ khóa cổng vân tay tích hợp quản lý từ xa trên điện thoại. Anh nói là anh hối mấy cái ông thợ sắt ổng làm nhanh cái cánh cửa để anh gọi em xuống lắp liền. Mấy hôm nay anh phải canh cửa, rồi khóa cửa, rồi mở khóa cho mấy anh thợ ra vô làm. Rồi một số bạn bên môi giới họ dắt khách thì anh cũng phải canh mở cửa cho họ. Cực quá em ơi. Sẵn tiện có 1-2 phòng khách đã vô ở rồi thì em lắp xong anh đăng ký vân tay vô khách luôn. Và thế là anh em mình tức tốc lên đường xuống lắp đặt cho anh.